Có những thứ ra đời từ tham vọng và có những thứ được sinh ra từ nỗi sợ. Đầu những năm 1980, khi thế giới bị chia đôi bởi chiến tuyến hạt nhân, hai siêu cường vũ trang tới tận răng, chỉ cần một sai lầm nhỏ là dấu chấm hết cho nhân loại. Trong bối cảnh đó, Liên Xô bắt đầu xây dựng một cỗ máy chiến lược, không phải chỉ để bay, mà để bay đến mọi nơi, không phải chỉ để gian đe, mà để nhắc nhở thế giới chúng tôi có thể tấn công bất kỳ lúc nào. Họ gọi nó là Thiên Nga Trắng, nhưng đừng để vẻ ngoài thanh thoát đánh lừa bạn. Nó không phải một sinh vật của hòa bình. Nó là biểu tượng bay của học thuyết Marx, Mutual Assured Destruction, hủy diệt lẫn nhau được đảm bảo. Giờ đây, hơn 40 năm sau, con thiên nga đó lại bay trở lại. Nhưng lần này, với đôi cánh nâng cấp, bộ não số hóa và một sứ mệnh mới trong kỷ nguyên của chiến tranh phi đối xứng và tấn công từ xa. Đây là Tu-160M, và đây là lý do vì sao thế giới không thể rời mắt khỏi nó. Một thế hệ mới đã lớn lên mà chưa từng nghe tên nó. Với họ, đây chỉ là một cỗ máy lạ mắt, cánh mở, thân dài, sơn trắng. Hôm nay Mintech Flick sẽ đưa bạn khám phá máy bay được mệnh danh là Thiên Nga Trắng của Nga, Tu-160M. Với giới quân sự, từ Bruxelles đến Washington, cái tên đó gợi nhớ một thời kỳ đen tối. Thời kỳ mà chỉ cần một chiếc máy bay như vậy bay lên, cũng đủ để kích hoạt cả hệ thống cảnh báo chiến tranh toàn cầu. Tu-160M không cần phải bay vào vùng chiến sự. Nó đứng cách đó hàng nghìn km, lặng lẽ, ẩn mình, rồi tung ra những đòn tấn công chính xác với tên lửa hành trình KH-101 lướt sát mặt đất, vượt qua mọi lớp phòng không. Đó là chiến tranh kiểu Nga, không ồn ào, không phô trương, mà là đánh trúng, rút lui và để lại một thông điệp chúng tôi vẫn đang theo dõi. Đây không còn là cỗ máy của thập niên 80, nó là chiến binh điện tử, điều khiển bởi thuật toán, kết nối qua vệ tinh và sẵn sàng hoạt động trong môi trường chiến tranh hỗn hợp. Sự trở lại của Tu-160M không chỉ là một động thái kỹ thuật, đó là một tuyên bố Nga sẽ không buông bỏ thế trận răn đe, không chấp nhận bị vượt mặt trong trò chơi hạt nhân toàn cầu. Bởi vì trong thế giới nơi mọi cuộc chiến có thể kết thúc chỉ trong vài giờ, những cỗ máy như Tu-160M không đơn thuần là vũ khí. Chúng là biểu tượng, là đòn cân bằng giữa lý trí và lằn ranh tận diệt. Đó là tiếng nói của một thời đại không ai mong tái diễn. Nhưng nếu phải chọn lại, Tu-160M sẽ luôn sẵn sàng cất cánh. Năm 1976, nước Mỹ bất ngờ kích hoạt một chương trình đầy tham vọng chế tạo máy bay ném bom chiến lược tàng hình tốc độ cao B-1A. Không quân Liên Xô nhận thấy nguy cơ không thể bỏ qua, Mỹ đang muốn vượt lên trong khả năng tấn công hạt nhân phủ đầu. Trong hàng chục năm, không quân chiến lược Liên Xô chỉ dựa vào những chiếc Tu-95, chậm, dễ bị phát hiện và chỉ thích hợp cho tấn công vòng ngoài. Nhưng khi đối phương sở hữu thứ có thể xuyên thủng phòng tuyến, lướt nhanh ở độ cao thấp và đánh trúng trung tâm đầu não, thì sự trì trệ không còn là lựa chọn. Ba viện thiết kế bước vào cuộc đua. MyAeroShep đưa ra mẫu M18 với cấu hình tam cánh. Sukhoi đề xuất T-4MS, biến thể từ oanh tạc cơ siêu thanh T-4 Sotka. Nhưng chỉ một cái tên giữ lại được tính khả thi lẫn tiềm lực công nghiệp, Tupolev. Andrei Tupolev, cha đẻ của Tu-95, quyết định tạo ra một sinh vật hoàn toàn mới, không phải phiên bản nâng cấp, mà là một con quái vật tốc độ cao, tải trọng cực lớn, cánh biến hình, bay xa hàng vạn km mà không cần tiếp nhiên liệu. Ngày 18 tháng 12 năm 1981, chiếc Tu-160 đầu tiên cất cánh. Và thế giới bắt đầu chú ý đến một bóng ma trắng, thứ có thể chạm tới bất kỳ thành phố nào trong chưa đầy 6 tiếng. Không ít người phương Tây cho rằng Tu-160 chỉ là bản sao từ B-1, nhưng sự thật thì khác xa. Dù có hình dáng tương đồng, Tu-160 nhanh hơn, lớn hơn, mang nhiều vũ khí hơn. B-1B bị giới hạn ở tốc độ cận âm, còn Tu-160 có thể lao tới mục tiêu ở Mach 2.05. Nhờ 4 động cơ NK-32 mạnh mẽ nhất từng lắp cho máy bay ném bom, Tu-160 trở thành oanh tạc cơ siêu thanh chiến lược duy nhất còn bay cho đến nay. Thế nhưng định mệnh không chiều lòng tham vọng. Năm 1991, Liên Xô tan rã. Dự án Tu-160 đứng trước bờ vực bị khai tử. Chỉ 35 khung thân được chế tạo, một nửa trong số đó nằm lại ở Ukraine. Trong thập niên 1990, dưới sức ép Mỹ, chính phủ Kiev phá hủy phần lớn số Tu-160 còn lại để đổi lấy hỗ trợ tài chính. Những chiếc sống sót cuối cùng được Moscow mua lại năm 1999 bằng giá dầu và khí đốt. Nhiều người tưởng nó sẽ ngủ quên trong viện bảo tàng. Nhưng rồi năm 2015, Tổng thống Nga ra một chỉ thị đầy bất ngờ, khôi phục dây chuyền sản xuất Tu-160 với công nghệ hiện đại. Và như phượng hoàng từ đống tro tàn, Tu-160 bước vào kỷ nguyên thứ hai, không còn chỉ là vũ khí của quá khứ, mà là biểu tượng sống của một nước Nga đang tìm cách khẳng định sức mạnh chiến lược trong thế kỷ 21.
Điểm khác biệt đầu tiên khiến Tu-160 trở thành huyền thoại, cánh cụp cánh xòe, một cơ chế biến hình động lực học không dành cho những thiết kế nửa vời. Ở tốc độ hành trình, cánh có thể mở rộng 20 độ, giúp tiết kiệm nhiên liệu, tăng hiệu suất đường bay xa. Khi cần tăng tốc hay cơ động thoát ly radar, cánh thu gọn về 65 độ, tối ưu hóa lực cản và đạt tốc độ siêu thanh Mach 2. Khác với những thiết kế cánh cố định như B-2 hay B-21, Tu-160 có khả năng biến hình theo từng pha tác chiến, một điều gần như biến mất trong thế giới hàng không hiện đại bởi chi phí và độ phức tạp cơ khí. Ẩn bên dưới thân hình thanh thoát ấy là trái tim của một con mãnh thú, 4 động cơ Nk-32, loại lớn và mạnh nhất từng trang bị cho máy bay ném bom. Mỗi chiếc cho lực đẩy hơn 25 tấn, tương đương với động cơ của tiêm kích MiG-31 nhưng nâng cấp gấp bội về độ bền. Phiên bản mới Nk-32 dùng cho Tu-160M được thiết kế lại toàn bộ, giảm tiêu thụ nhiên liệu, tăng tuổi thọ và cho phép hành trình liên tục không tiếp liệu lên tới 12.000 km, nghĩa là có thể bay vòng quanh châu Âu mà không cần dừng lại. Ở phiên bản gốc, buồng lái của Tu-160 là một bảo tàng kỹ thuật cổ điển, nặng nề, đòi hỏi phi công phải thuộc lòng hàng trăm thông số analog. Nhưng trong Tu-160M, mọi thứ đã được thay máu. Phi công giờ đây làm việc trên các màn hình số hóa, hệ thống liên kết vệ tinh GLONASS, radar đa chế độ và kiến trúc điện tử mới. Không chỉ dễ vận hành mà còn tăng khả năng sinh tồn trong môi trường điện tử bị gây nhiễu mạnh. Tu-160 không lao vào giữa chiến trường như một tiêm kích. Nó tấn công từ bóng tối và làm điều đó cực kỳ hiệu quả. Trong hai khoang vũ khí bên trong thân, nó mang theo đến 12 tên lửa hành trình KH-101, mỗi quả có tầm bắn hơn 4.000 km. Một khi rời khỏi thân máy bay, KH-101 biến mất khỏi radar bay thấp sát mặt đất, vượt qua hệ thống phòng không Patriot, SAM T hay Iron Dome và đánh trúng mục tiêu với độ sai lệch chỉ vài mét. Khi mang biến thể KH-102, Tu-160M không chỉ là máy bay, nó là nền tảng của đòn đánh hủy diệt cấp chiến lược. Mỗi lần cất cánh là cả một quốc gia phải mở radar phòng thủ ở mức cao nhất. Với chiều dài hơn 54 m, dài hơn cả B-52. Sải cánh 55 m khi mở hết, gần bằng một sân bóng đá. Tải trọng tối đa 45 tấn vũ khí, tương đương một xe tải hạng nặng chở đầy đạn dược. Tốc độ Mach 2.05, nhanh hơn cả MiG-29 ở tốc độ hành trình. Trần bay hơn 16.000 m, ngoài tầm bắn hiệu quả của phần lớn hệ thống SAM hiện đại. Không có gì quá lời khi nói, đây là chiếc oanh tạc cơ siêu thanh lớn nhất, mạnh nhất và nhanh nhất thế giới, tính đến thời điểm hiện tại. Nhưng câu hỏi là, trong thời đại của UAV, vệ tinh do thám và vũ khí siêu vượt âm, Tu-160M có còn chỗ đứng trong chiến tranh hiện đại? Tu-160 từng là biểu tượng cuối cùng của một Liên Xô đã biến mất, nhưng với Nga hiện tại, nó là biểu tượng cho một điều khác, khả năng đáp trả toàn cầu. Một nền tảng để gửi đi thông điệp chiến lược rằng Moscow vẫn sở hữu cây gậy đủ lớn để răn đe bất kỳ siêu cường nào. Không phải ngẫu nhiên mà Tu-160M được gọi là thiên nga trắng, không chỉ vì màu sơn, mà vì vẻ đẹp lặng lẽ nhưng chết chóc. Khi Nga công bố sẽ tái khởi động dây chuyền sản xuất loại oanh tạc cơ này, cả NATO đã phải xem xét lại các kế hoạch phòng thủ chiến lược ở châu Âu và Bắc Cực. Tháng 12 năm 2022, giữa lúc cuộc chiến tại Ukraine leo thang, những chiếc Tu-160 bất ngờ được lệnh xuất kích. Không mang bom hạt nhân, chúng mang theo thứ khác, một cơn mưa tên lửa hành trình KH-101. Các đợt không kích từ khoảng cách trên 2.000 km nhằm vào hạ tầng năng lượng, trung tâm chỉ huy, radar phòng không tất cả đều được thực hiện từ không phận Nga, nơi mà tên lửa đắt đối không Ukraine không thể chạm tới. Đó là lý do tại sao NATO theo dõi sát từng động thái của những chiếc Tu-160. Chúng không chỉ là phương tiện chiến tranh, mà còn là lời nhắc nhở rằng chiến trường có thể không nằm ở nơi đạn nổ. Tu-160 là một phần của tam giác hủy diệt cùng với tên lửa đạn đạo xuyên lục địa và tàu ngầm hạt nhân. Không giống như tên lửa Silo, dễ bị theo dõi và tiêu diệt sớm, oanh tạc cơ có thể cất cánh trước khi xung đột leo thang, bay trong vùng trung lập và chờ lệnh khai hỏa. Trong học thuyết quân sự Nga, đây được gọi là launch under warning, phản ứng trước khi bị đánh trúng. Và Tu-160 chính là phương tiện tối ưu để làm điều đó, nhờ tốc độ cao, tầm xa và khả năng mang tên lửa hạt nhân ngoài tầm với của đối phương. Tất nhiên, Nga không phải là nước duy nhất sở hữu oanh tạc cơ chiến lược. Mỹ có B-1B, nhanh nhưng giới hạn, B-2 tàng hình nhưng chi phí cao, và giờ là B-21 Raider, thế hệ thứ 6, còn đang trong giai đoạn thử nghiệm. Câu hỏi đặt ra là, liệu một cỗ máy có nguồn gốc từ thập niên 80 như Tu-160M có thể đối đầu với công nghệ thế kỷ 21? Câu trả lời nằm ở cách nó được sử dụng, không cần xâm nhập không phận đối phương, chỉ cần đứng từ xa và khai hỏa. Năm 2022, chiếc Tu-160M mới sản xuất đầu tiên trong 3 thập kỷ chính thức cất cánh,
không phải bản nâng cấp mà là chế tạo hoàn toàn mới từ khung đến hệ thống điện tử. Nga đặt mục tiêu sản xuất thêm ít nhất 10 chiếc nữa. Trong tương lai, Tu-160M sẽ không chiến đấu một mình. Nó sẽ hoạt động như trung tâm chỉ huy trên không, phối hợp với UAV, vệ tinh và lưới cảm biến, tạo ra một hệ sinh thái tấn công vượt xa khái niệm máy bay ném bom truyền thống. Khi một cỗ máy do thời đại chiến tranh lạnh sinh ra vẫn khiến cả thế giới phải dè chừng sau hơn 40 năm, thì nó không còn đơn thuần là khí tài. Tu-160M là thông điệp, là vũ khí răn đe và là dấu ấn của một nền công nghiệp quân sự không chấp nhận bị quên lãng. Bạn đang xem Mintech List, nơi chúng tôi kể cho bạn câu chuyện về công nghệ quân sự thông qua lịch sử. Cảm ơn bạn đã xem hết video và xin hẹn gặp lại ở video tiếp theo.